ไปจานสุดเลย Hati kopi, teman aku kan. Ăn thì nhóm hàng. Đây thôi mua cho cô. Muốn cua phi, cua tăng phi. Đó này, đó này. Cho nằm băng bí đâm là cái hả ư? Đây, bánh đau mà bỏ. Trời. Ăn mà đau tiền. Ăn đâu nhưng đau tiền. Ăn được làm bao nhiêu? Cha con. Con buôn nè. Này này. Con tí buồn lá tao buồn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เชิงปลายแบบ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ